ngày 28 tháng 5 năm 2022 thêm 1.114 ca mắc COVID-19 trong cả nước. Bản tin phòng chống dịch COVID-19 của Bộ Y tế ngày 28 tháng 5 có 1.114 ca COVID-19 mới tại 44 tỉnh, thành. Trong ngày số khỏi gấp gần 8 lần số mắc mới, hôm nay tiếp tục không có F0 tử vong. Tính từ 16 giờ ngày 27 tháng 5 đến 16 giờ ngày 28 tháng 5. Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 1.114 ca nhiễm mới đều ghi nhận trong nước, giảm 125 ca so với ngày trước đó. Tại 44 tỉnh, thành phố có 987 ca trong cộng đồng. Các tỉnh, thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 285, Vĩnh Phúc 70, Yên Bái 68, Phú Thọ 66, Nghệ An 59, Lào Cai 53, Tuyên Quang 48, Quảng Ninh 48, Thành phố Hồ Chí Minh 31, Bắc Kạn 31, Thái Nguyên 31, Thái Bình 27, Quảng Bình 22, Hòa Bình 19, Hà Nam 17, Quảng Trị 16, Hưng Yên 16, Nam Định 16, Sơn La 14, Hải Dương 14, Hải Phòng 13, Hà Tĩnh 13, Điện Biên 13, Lâm Đồng 12, Lạng Sơn 12, Hà Giang 12, Lai Châu 11, Ninh Bình 10, Thanh Hóa 10, Cao Bằng 8, Thừa Thiên Huế 7, Đà Nẵng 7, Tây Ninh 6, An Giang 5, Hậu Giang 4, Bình Thuận 4, Bình Phước 3, Gia Lai 3, Bắc Giang 3, Bà Rịa Vũng Tàu 2, Bến Tre 2, Đồng Nai 1, Đồng Tháp 1, Khánh Hòa 1. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó: Hải Dương -45, Đà Nẵng -28, Nam Định -21. Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó: Lào Cai +21, Yên Bái +13, Thừa Thiên Huế +7. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 1.256 ca một ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 10.716.361 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 104 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 108.248 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.708.603 ca, trong đó có 9.437.096 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.599.691, Thành phố Hồ Chí Minh 609.339, Nghệ An 484.482, Bắc Giang 387.564, Bình Dương 383.771. Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 8.463 ca, tổng số ca được điều trị khỏi 9.439.913 ca, thở oxy qua mặt nạ 126 ca, thở oxy dòng cao SFNC 27 ca, thở máy không xâm lấn 3 ca, thở máy xâm lấn 27 ca, ECMO 6 ca. Từ 17 giờ 30 ngày 27 tháng 5 đến 17 giờ 30 ngày 28 tháng 5 ghi nhận 0 ca tử vong. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 0 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 43.078 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm. Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ, số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới. So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 phần 49, xếp thứ 3 ASEAN. Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á, xếp thứ 4 ASEAN. Trong ngày 27 tháng 5 có 193.904 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy,
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là 220.635.110 liều, trong đó, số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 199.057.240 liều, mũi 1 là 71.464.865 liều, mũi 2 là 68.756.815 liều. Mũi 3 là 1.507.014 liều, mũi bổ sung là 15.053.674 liều, mũi nhắc lại lần 1 là 42.087.306 liều, mũi nhắc lại lần 2 là 187.566 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi là 17.457.857 liều. Mũi 1 là 8.934.175 liều, mũi 2 là 8.523.682 liều. Số liều tiêm cho trẻ từ 5 tháng 11 tuổi là 4.120.013 liều, mũi 1 là 3.899.559 liều, mũi 2 là 220.454 liều.